Cảm ơn các bạn đến với Phương Kitchen. Thể theo video của tuần trước, mình đã làm cơm rượu, hôm nay mình làm bánh bò, dùng cơm rượu hoàn toàn 100% để tạo độ nở. Trong kênh của Phương cũng đã có vài công thức hướng dẫn cách làm bánh bò rồi. Khác biệt với lần này là mình sẽ làm bước ủ bột chua hay gọi là bột cái. Và Phương hướng dẫn các bạn cái tỷ lệ bột làm sao cho các bạn canh được cái độ nở gấp đôi. Video hôm nay là thử thách của Phương trong thời gian vừa qua, vì mình muốn làm được một chiếc bánh bò nguyên một ổ to, có rễ tre tách làm hai lớp trên và dưới, kết cấu bột bánh dai và trong, vị ngọt thanh. Video này là tổng hợp hình ảnh của những lần Phương thử nghiệm, cũng đã hơn gần 5 kg bột nha các bạn, nên hình ảnh nó có chút xíu đan xen với nhau. Cơm rượu để làm bánh bò các bạn không cần phải pho viên, mình có thể cho vào keo như vậy. Mình cần 140g, các bạn cứ trộn đều và múc vừa cái vừa nước. Nếu không tự làm, các bạn mua cơm rượu ở ngoài thì khi mang về nhà các bạn cất vào trong tủ lạnh khoảng chừng ít nhất 1 tuần thì mới làm bánh được nha. Ở bên ngoài thì họ cho nước đường nhiều hơn, nên những con men cơm rượu thì rất là ít. Mình phải tiếp tục nuôi gầy ở trong tủ lạnh thì mới làm bánh bò nở được. Ở tuần trước Phương hướng dẫn các bạn cách vo viên làm sao để cái viên cơm rượu không bị nát, rất là dẻo. Tùy theo cái độ to nhỏ. Đối với cơm rượu của Phương thì mình cần khoảng 4 đến 5 viên, sau đó thì mình trích ra thêm một lượng nước cơm rượu làm sao cho đủ 140g. Châm vào đây là 130g nước lọc. Tiếp theo là mình dùng bột gạo. Phương có dùng thử hai loại bột Tài Ký và Vĩnh Thuận. Phương thấy bột gạo lọc Vĩnh Thuận nó ngon hơn. Mình cho vào nửa gói là 200g. Đây là cái khâu mình sẽ ủ bột chua qua đêm. Phương thường bắt đầu vào lúc 9 giờ tối. Các bạn ở Việt Nam kiếm mua được bột gạo lọc Sa Đéc, một cái dạng hột hột cục cục á, thì cái đó sẽ càng trong và càng ngon hơn nữa. Với tỷ lệ bột nước này thì bột sẽ nở khoảng gấp 2,5 trong vòng 12 đến 14 tiếng. Nên giữ nhiệt độ ở 25-26 độ C là tối đa nha. Nếu mà khí hậu nóng thì bạn nên ôm vào trong phòng mát, chứ đừng có ủ bột chua này ở khí hậu quá oi bức thì rất là dễ bị thiêu và mau chua. Phương dùng nước dừa trong lon, nếu các bạn có nước dừa tươi tất nhiên càng tốt. Đây là lượng bột gạo còn lại của cái gói, tức là 200g. Phương cho thêm vào đây là 40g bột năng. Bây giờ mình cho thêm nước dừa tươi vào đây mình nhồi. Mình cần 300g nước dừa tươi. Các bạn cho vào từ từ, đừng có đổ cái ao là nó lỏng le mình sẽ không nhồi được. Mình nhồi khoảng 10 phút. Tay Phương yếu lắm các bạn, nên thường thì mình sẽ cho vào máy và mình dùng cái cây bẹt mình quét bột. Khi mà mình cho nước, cho từ từ đến khi nào mà bột gom thành khối thì các bạn ngưng. Và cứ thế cho máy chạy khoảng chừng 4 đến 5 phút. Sau đó tiếp tục cho cái lượng nước dừa còn lại vào. Thì bột nó sẽ từ từ loãng ra. Nước dừa này mình dùng nước dừa nguội. Nếu mà bạn lấy trực tiếp trong tủ lạnh thì nên làm cho nó ấm ấm một chút xíu nha. Bây giờ bột sẽ loãng ra, mình mới cho cái lượng bột chua đã ủ từ tối hôm qua vào đây. Để dễ quan sát độ nở hơn thì mình cho bột ra một cái tô thủy tinh. Nhiệt độ phòng của Phương là 24 độ. Thời gian ủ là khoảng 2 đến 2 tiếng rưỡi, các bạn sẽ thấy bột nở gấp đôi. Nên tạo cái môi trường mát để bột nở các bạn. Bánh bò mình đừng có thúc cho nó nở nhanh. Cơm rượu sẽ không thơm và nó sẽ có vị đắng và chua nếu mà các bạn ủ trong môi trường quá nóng. Bây giờ là bột đã ủ đạt, nó có cái độ xốp như vậy. Trộn đều, mình phá vỡ hết tất cả những cái bọt khí trong đây. Thì tiếp tục cho nước đường vào đây. Nước đường Phương lại tiếp tục dùng nước dừa tươi, chứ mình không có dùng nước cốt dừa. Lát nữa Phương sẽ giải thích vì sao. Phân lượng là 350g. Cho vào 240g đường. Lượng đường này nghe có vẻ nhiều, nhưng nó phù hợp với cái độ chua của cái bột chua cũng như là cái cơm rượu. Dằn 1/2 muỗng cà phê muối cho vị ngọt được thanh. Khuấy đều đến khi đường tan là được, đừng có nấu sôi. Nhiệt độ của nước đường phải đạt dưới 40 độ, tốt nhất là khoảng 35 độ C. Thì các bạn rưới vào từ từ. Đừng đổ cái ào, mình rưới từ từ để cho cái men cơm rượu không bị sốc nhiệt. Trộn đều, quét phần bột ở trên thành thau xuống để mình dễ quan sát hơn cái độ nở tiếp theo của nó. Phương đã làm rất là nhiều mẻ và mỗi mẻ, mỗi lần ủ là mỗi lần có những cái bọt khí rất là khác nhau. Lúc thì nó li ti, lúc thì bọt khí to.
Nếu nấu nước đường, trong đây có pha nước cốt dừa thì cái bọt khí lại giống như là bọt xà bông. Kinh nghiệm Phương rút ra được là các bạn nên để nhiệt độ ủ khoảng 28 độ, đừng để nó cao hơn. Ở ngoài trời bên Phương hiện tại là 23 độ, 24 độ C, nhưng để ngoài nắng, phơi nắng như vậy nó lên đến 42, 45 độ C là men sẽ chết nha các bạn. Vì vậy phải mang vào chỗ mát. Thời gian ủ này sẽ khoảng 1 tiếng. Đối với bánh bò cơm rượu này, Phương thấy nếu các bạn ủ mà lố, bọt khí nổi quá dày, quá nhiều bọt khí to, thì khi hấp những cái bọt khí này nó không có ổn định và nó sẽ vỡ hết, không được giữ để tạo rễ tre trong ruột bánh. Sau khoảng 1 tiếng đến 1 tiếng 15 phút, mình sẽ lọc bột qua một cái rây để lấy lại, bỏ đi những cái bã cơm rượu nè. Lá dứa mình phải xay và các bạn phải để lắng trong tủ lạnh. Lấy cái phần cô đặc nhất ở bên dưới, mình dùng 100ml. Đây là công đoạn mà các bạn có thể kết hợp với những cái màu thực phẩm hoặc là những cái hương vị nào các bạn thích, như là màu lá cẩm. Phương có cho thêm tí xíu màu lá dứa cô đặc. Nếu từ đầu các bạn biết là mình chỉ sẽ làm màu trắng thì cái khâu nấu nước đường mình thay vì dùng 350g nước dừa tươi thì mình dùng 450. Công đoạn này thì mình lại để bột nghỉ và bây giờ mình đi nấu nước sôi chuẩn bị hấp bánh. Phân lượng hôm nay sẽ làm được 2 ổ bánh đường kính 22cm. Còn nếu mà làm một ổ thì bạn nên chọn một cái khuôn hình tròn khá to, 28 đến 30cm đường kính. Phương có cái khuôn này là cái khuôn Phương hay làm pizza. Để hấp những cái ổ bánh to thì nước phải sôi ùn ục và cái khuôn phải được làm nóng trước. Sau khi nước sôi cho khuôn vào là mình làm nóng khoảng chừng 7 đến 8 phút. Trong phần bột hồi nãy sau khi ủ công đoạn 2 thì mình có cho vào 1 muỗng cà phê dầu ăn nha. Còn 1 muỗng cà phê nữa là mình thoa khuôn. Các bạn phải canh làm sao cho cái khuôn không có bị chênh, tại vì nếu mà một bên mỏng một bên dày thì bên nào mỏng nó sẽ bị chai bánh. Cho nên là Phương thường hay cho một cái lượng nước vào mà mình quan sát bên nào nó chênh thì mình lót hoặc là chỉnh sửa lại cho nó đều. Sau đó thì mình mới đổ bột vào. Thời gian hấp phụ thuộc rất là nhiều vào cái chiều cao của bột bạn đổ. Nếu mà các bạn đổ bột khoảng 1,5cm thì thời gian hấp khoảng nửa tiếng. Còn phần bột nó dày hơn 2cm thì mình phải hấp khoảng 35 đến 40 phút. Ít nhất là 20 phút đầu bạn tuyệt đối là không được mở nắp nha. Mở nắp là bột sẽ xẹp. Phương dùng bếp ga, nếu bạn dùng bếp điện, nếu mà lò có 10 số thì mình sẽ để khoảng số 8. Canh nhiệt hấp chuẩn cũng rất là khó các bạn. Nếu mà hơi ẩm quá nhiều, nước quá nhiều thì bánh sẽ bị chai. Vì bọt khí được tạo ra nổi lên hết và vỡ hết và không được giữ trong bánh. Còn nếu mà nhiệt yếu thì rễ tre lại không có. 5 phút cuối của thời gian hấp mình sẽ hạ xuống một số để bánh ổn định và không có bị sốc nhiệt. Thế nào cũng có bạn hỏi là tại sao mình không cho cái phần nước lá dứa vào cái khâu nhồi bột luôn. Đây cũng là cái cách mình có thử nghiệm, nhưng mà cái bánh thành phẩm ra thì cái lá dứa nó bị oxy hóa do lực ma sát và thời gian ủ quá lâu. Bánh sau khi hấp, hương lá dứa chỉ còn lại 1 phần thay vì 10 phần. Vì vậy Phương cho lá dứa vào cái công đoạn cuối cùng. Nếu bạn muốn có vị béo của nước cốt dừa thì mình có thể cho nước cốt dừa vào cái phần nấu nước đường, nhưng chỉ nên dùng khoảng 100ml thôi. Pha với nước dừa tươi hoặc là nước lọc, chứ nếu mà dùng hoàn toàn nước cốt dừa thì cái bánh của mình ra nó không có cái độ trong trẻo và nó dễ bị gắt dầu, không để được lâu. Còn đây là một lần Phương làm ra giống bánh đúc luôn. Do là Phương thử nghiệm nhồi bột chính với lại nước dừa tươi đã làm nóng. Hỗn hợp còn đang quá nóng mà mình cho bột cái vào thì men nó bị ngủm luôn. Ăn cảm giác như là mình ăn bánh đúc, vẫn ngon nha các bạn, nhưng mà nó không phải là bánh bò thôi. Cùng một mẻ nở rất tốt, nhưng cái khuôn lần này thì mình không có làm nóng khuôn. Phương cho thẳng bột vào mà mình hấp luôn. Bọt khí tụ trên bề mặt, còn bên dưới thì không đủ nhiệt để đẩy bọt khí lên tạo rễ tre. Còn đây là chiếc bánh mà mình để cho nó bị chênh, một bên dày một bên mỏng. Bên nào mỏng thì sẽ bị chai. Công thức này nếu các bạn đổ những cái khuôn mà bông hoa nhỏ nhỏ xinh xinh á thì chỉ cần 7 đến 8 phút. Phương luôn thành công, nhưng mình rất là làm biếng, đổ những khuôn nhỏ nhỏ thì sau đó rất là ngại rửa khuôn. Để bánh có 2 lớp rễ tre thì bột ủ phải chuẩn, nhiệt phải đủ và cái độ dày của bột phải là ít nhất 1,5cm, nhưng cũng không nên cao hơn 2cm. Dày hơn nhưng nồi hấp nhỏ
không đủ nhiệt, không đủ hơi nước thì bánh lại không thể chín. Một số bạn sẽ hỏi là tại sao Phương chia ra những công đoạn ủ bột cái, ủ bột chính. Tại vì mình sẽ quan sát và kiểm soát được cái độ nở của bột. Nếu các bạn cho hết tất cả lượng chất lỏng vào trong bột thì cái hỗn hợp bột của mình nó rất là lỏng và quan sát độ nở rất là khó. Theo cảm nhận của Phương thì bột các bạn dùng hoàn toàn bằng nước dừa tươi thì bánh sẽ ngon hơn. Thành phẩm mình chấm với nước cốt dừa có pha tí xíu hành lá, rất là béo. Công đoạn ủ bột cuối cùng, nếu các bạn mà càng khuấy bọt khí càng nổi lên, giống như là bọt xà bông, nguyên một cái thau bột của bạn là toàn thấy bọt khí không, là đến lúc hấp nó sẽ bể hết rồi các bạn. Khi đó bánh sẽ chai. Nếu gặp trường hợp đó thì khi hấp mình lại cần nhiệt thấp chứ không cần nhiệt cao. Cho nên là canh độ nở làm sao cho bọt khí nhỏ, to, đều. Phương thấy là canh độ nở của những cái dòng bánh không có gluten thì rất là khó. Thí dụ như là bột bánh mì, các bạn có thể canh được là nó nở gấp đôi hay gấp 3. Còn những cái dòng bánh truyền thống này thì tùy vào khí hậu, tùy vào cái độ khỏe của men cơm rượu của bạn nữa. Nói chung là bánh bò cơm rượu thì nó có một cái hương vị rất là đặc trưng. Làm với men công nghiệp thì Phương cũng đã có video hướng dẫn rồi, các bạn có thể kiếm tham khảo. Phương cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Hẹn gặp lại các bạn vào mỗi thứ 5 hàng tuần. Chào tạm biệt.